cười như đóa hoa, miệng cười xinh như hoa, làm sao xuyến bao người cánh đàn ông xịt xoa. Hai một bông hoa xinh thắm tươi tặng các cô và mẹ rồi các em. Hôm nay phụ nữ xinh tươi, chẳng đóa hoa nào đẹp bằng bông hoa đời. Bông hoa duyên dáng dịu dàng, luôn biết âm thầm chịu đựng những nhọc nhằn. Hôm nay phụ nữ đa tài, làm những công việc tưởng chừng không thể làm. Lo toan kinh tế gia đình, đảm đáng siêng năng, việc gì cũng làm hết nắng nhọc không kêu than, vẫn cố gắng hoàn thành, san sẻ bớt nỗi lo. Giúp chồng yêu thương con, các anh hãy nhớ cho, hãy làm phụ nữ vui. Chúc các chị em phụ nữ 20 tháng 10 vui vẻ, cười tươi, cười các kiểu, bye bye. Yêu thương. Chúc các chị em phụ nữ ngày 20 tháng 10 nhiều sức khỏe, luôn luôn xinh đẹp. 20 tháng 10 chúc các chị em phụ nữ luôn xinh đẹp, vui vẻ và luôn hạnh phúc. Chúc chị em 20 tháng 10 vui vẻ. Chúc mấy chị xinh đẹp. Chúc mấy chị hạnh phúc. Chúc chị vui tươi. Chúc luôn tươi trẻ. Trong người em chúc tất cả các chị em của TV Plus có một ngày 20 tháng 10 thật là vui vẻ, ý nghĩa và rất là xinh đẹp, em mấy người cuộc sống. Chúc chị em công ty 20 tháng 10 vui vẻ, chị nhiều sức khỏe, vui vẻ phúc. Chúc chị em một ngày 20 tháng 10 thật là vui vẻ, hạnh phúc và một ngày thật là ý nghĩa.